Hello, mình là Tiến Đạt và hôm nay thì chúng mình lại gặp lại nhau rồi. Và hôm nay thì mình đang có ở đây một chiếc bàn phím cơ mới nhất đến từ nhà Keychron với tên là Keychron V1. Nhìn nó thì khá giống chiếc Q1 phải không các bạn? Và tất nhiên là mình cũng đã mod lại nó khá rồi, cho nên là nó sẽ nhìn hơi bị khác đôi chút với phiên bản stock. Và để tìm hiểu xem là nó có gì mới thì chúng ta hãy cùng xem hết video này nhé. Khi mà nhắc đến bàn phím cơ thì chúng ta không thể không nhắc đến một thương hiệu đã rất là nổi tiếng ở thị trường Việt Nam, đó chính là Keychron. Nhưng mà vì có lẽ là thị trường đang dần dần phát triển nhiều hơn, các dân chơi bàn phím custom cũng đang dần dần khó tính hơn và các con dân công nghệ cũng quan tâm nhiều hơn đến những chiếc bàn phím cơ custom. Cũng vì lý do đấy mà Keychron, một đàn anh đi trước rất là nhiều của những brand sau này, đang bị chê khá là nhiều trong cộng đồng phím cơ. Nhưng mà cũng không vì thế mà Keychron chịu ngồi yên và không làm gì cả. Keychron là một brand rất là biết lắng nghe người dùng và cải tiến rất là nhiều qua những feedback của người dùng. Có thể kể đến một sản phẩm bàn phím cơ mới nhất mà mình đang có ở đây, đó chính là Keychron V1. Keychron V1 thì sẽ được bán với hai phiên bản chính, đó là phiên bản Preview với mức giá là 1.890.000 và phiên bản Kit với giá là 1.490.000. Và sẽ có hai màu để cho các bạn có thể thoải mái lựa chọn, đó chính là Carbon Black và màu Frosted Black. Và hôm nay thì mình đang có ở đây một phiên bản Preview của màu Frosted Black, hay gọi đơn giản đó chính là K-Smoke. Và cái cảm nhận đầu tiên của mình khi mà nhìn vào chiếc bàn phím này lần đầu, đó chính là nó hơi bị mất thẩm mỹ các bạn ạ. Mặc dù là cái màu smoke của cây nó rất là match với màu xám của bộ keycap, nhưng mà các bạn nhìn này, mấy con ốc stand-off ở bên dưới nó bị lộ hết lên phần bên trên này, nhìn nó kiểu không được đẹp cho lắm. Với lại bình thường là các bạn nghĩ là nhà sản xuất họ sẽ làm cây smoke để làm gì? Để tỏa led cho đẹp đúng không? Nhưng mà với phiên bản Keychron Q1 này thì nó lại không đem lại một hiệu quả tỏa led lung linh cho lắm. Bởi vì plate của nó màu đen, mà màu đen thì nó sẽ không phản chiếu ánh sáng tốt như là màu trắng. Cho nên là có những cái tác dụng chính của K-Smoke nó đã bị giảm đi tầm 70% rồi. Nhưng mà bù lại thì bởi vì không dùng cấu trúc ngàm giống như là những chiếc bàn phím cơ khác trong cùng phân khúc, mà dùng ốc stand-off bắt từ dưới lên, cho nên là cái chất lượng build của nó vô cùng là chắc chắn. Kể cả các bạn có cầm vặn vẹo như này thì cũng không có bất cứ một cái tiếng cọt kẹt hay là một cái sự lỏng lẻo nào nó xảy ra cả. Keycap và switch thì cũng không có gì đáng nói cả, vẫn là bộ keycap OSR Profile quen thuộc của nhà Keychron và Gateron Z Pro Brown. Về cá nhân mình thì mình khá là thích cảm giác gõ trên bộ keycap này. Nó đem lại một cái độ cong vừa phải của những bộ keycap SA và một cái chiều cao rất là hợp lý của những bộ keycap Cherry. Thậm chí là các bạn về các bạn không cần tốn quá nhiều thời gian để làm quen, cứ cắm vào là gõ thôi. Còn về switch thì bản thân chiếc switch này là một chiếc switch tactile, switch có khớp ấy, âm thiên về âm trầm nhiều hơn, nhưng mà theo như mình thấy thì cái khớp của nó lại rất là nhẹ. Nếu mà gõ nhanh thì còn không nhận ra đây là switch tactile cơ. Nói chung là về cảm giác gõ thì mình cũng không quá là ấn tượng với lại chiếc switch này. Nhưng mà cái mà mình cực kỳ ấn tượng ở chiếc Keychron V1 đó chính là cái sự đồng đều về mặt âm thanh. Mặc dù là không sử dụng cấu trúc gasket mount nhưng mà nó khá là đều âm các bạn ạ. Phải đến 80% so với gasket mount đấy. Các bạn nghe thử này. Ở phần cạnh trên này thì sẽ là cổng USB-C và một công tắc để chuyển đổi giữa hai hệ điều hành Win và Mac. Và đây sẽ là một chiếc bàn phím một mode các bạn ạ. Các bạn sẽ chỉ có thể kết nối qua cổng USB-C mà thôi, sẽ không wireless. Ở dưới này thì sẽ là những cái feed cao su chống trượt này và kickstand hai nấc ở hai bên. Về tổng thể thiết kế thì chiếc bàn phím này khá là giống với chiếc Keychron Q1. Nó chỉ khác ở chỗ đó chính là chiếc bàn phím này sử dụng cấu trúc là tray mount và case nó là cây nhựa mà thôi. Và đó là tất cả những gì chúng ta có thể quan sát được từ bên ngoài. Vậy thì còn bên trong thì sao? Bạn hãy cùng mình thám hiểm vào sâu bên trong nhé.
Ok, và mình đã tháo xong hết cả rồi này. Theo điểm trừ nữa của con này đó chính là nó nhiều ốc kinh khủng các bạn ạ. Đã có 8 con ốc stand ở trên ở dưới này rồi. Mà trong cây ấy, cái chỗ blade bắt xuống mạch rồi xuống cây nữa ấy, nó lại còn gần chục con ốc nhỏ nữa. Ui, mà thôi, giờ thì chúng ta đi vào phần chính nhá. Sẽ đi từ phần đáy cây lên này. Đầu tiên thì đây sẽ là một chiếc bàn phím sử dụng cấu trúc là joy mount. Đây, các bạn có thể thấy các cái ngàm để bắt ốc này. Và Keychron đã cho chúng ta sẵn một lớp form gọi là cực kỳ dày ở đây rồi. Đấy, bằng silicone. Đấy. Nhưng mà hiệu quả vẫn chưa ăn thua lắm. Tiếp theo là đến phần mạch này. Thì chúng ta sẽ có ở đây là mạch xuôi hot swap 5 chân LED RGB. Và cái socket hot swap này là của Gateron. Và vẫn như thường lệ thì chiếc bàn phím này sẽ vẫn dùng firmware của QMK VR. Nhưng mà một điều thực sự là không được hay cho lắm, đó chính là cái phần cổng Type-C và cái cần gạt này nó lại không phải là Dodge Bot. Như này thì tháo ra tháo vào nhiều là anh em phải hết sức cẩn thận đây này, không có là nó gãy cổng với nút gạt như chơi ấy. Với Stab thì phải nói rằng đây là một trong những chiếc bàn phím giá rẻ mà lại sử dụng Stab dạng PCB bắt ốc này. Stab dạng này thì nó sẽ chắc chắn hơn là Stab gắn vào plate, nó ít chuyển động hơn và từ đó thì nó sẽ đem lại một cái sự ổn định cho trải nghiệm nhiều hơn. Không biết là bên Keychron có chơi hẳn một đội ngũ là cần chỉnh Stab không, mà mình thấy là Stab stock của em này cực kỳ ngon. Đây, các bạn nghe thử nhé. Ok, đến với plate của chúng ta này. Thì plate của phiên bản này được làm chất liệu là thép. Và y như khi nãy mình có nói, đó chính là nó được sơn màu đen. Nó bị không hợp lý lắm so với cái case smoke. Cái ánh sáng của LED nó sẽ bị hạn chế đi rất là nhiều. Đấy, về con phím này thì cơ bản nó cũng chỉ có thế thôi. Về khía cạnh một chiếc bàn phím preview thì mình thấy là con này cũng thuộc dạng là đỉnh của chóp đấy. Nhất là sự đồng đều về mặt âm thanh này, và bộ Stab đã được pre-loop sẵn cực kỳ là chất lượng. Và với cái mức giá gọi là dưới 2 triệu cho cả kit và cả bàn phím full assembly thì mình nghĩ là con này khá là đáng đồng tiền bát gạo đấy. Gần như là về anh em chẳng phải làm cái gì hết nữa cả. Cùng lắm là thay switch, thay keycap và tape mode thôi. Thôi thì mình cùng làm thử luôn cho các bạn xem nhé.
Và các bạn thấy sao về chiếc bàn phím này? Nếu là các bạn thì các bạn có sẵn sàng bỏ tiền ra để sở hữu một chiếc bàn phím preview hay là một chiếc kit ngon nghẻ như này không? Hãy để lại comment bên dưới cho bọn mình biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin chào.